Yêu cơ đúng là chiến thần cày cuốc của giới phân thân. Chỉ cần huynh đệ phất tay một cái, tụi tôi lập tức ủng hộ ông làm bản thể mới ngay. Cứ tưởng là đi theo đại ca dẫn dắt, ai dè lại vấp ngay phải lão xét chuyến bóc lột sức lao động. Một bầu nhiệt huyết đặt vào đại ca, quay đi quay lại thành kiếp làm thuê. Đám phân thân nịnh nọt vuốt mông ngựa xong, liền ngồi xổm ở điểm mai phục chờ đội chấp pháp đến. Trong khi đó ở phía bên kia, Nhị Điều đang là hạt nhân tạm thời của đội chấp pháp, kiêm luôn ảnh đế và gián điệp, đã bắt đầu chuẩn bị chuyện hậu sự cho đồng đội rồi. Dạ đội trưởng, miếng ngọc truyền âm mà trưởng lão đưa cho anh, lúc đấu pháp đừng để bị phân tâm, cứ dùng đi. Nhị Điều vẻ mặt chân thành, nhưng sâu trong ánh mắt là cả một bầu trời mưu kế. Trong lòng đang tính toán xem làm sao để lấy được miếng ngọc đó, để lát nữa còn diễn kịch cho mượt. Dù cho đám đồng đội đều bị kỹ năng diễn xuất của hắn sai như trong chóng, nhưng trước đội trưởng và ngọc truyền âm vẫn còn nằm trong tay giả đội trưởng. Vở kịch này sẽ không thể hạ màn hoàn hảo được. Nhị Điều nói nếu kẻ địch tấn công dồn dập, chưa chắc anh đã kịp phản ứng đâu. Hay là đưa cho em, tay em nhanh lắm, đảm bảo sẽ truyền âm kịp thời, không để anh em mình chịu thiệt đâu. Được, sư huynh tin chú. Ngay sau đó Nhị Điều lại ghé sát tai giả đội trưởng, nói nhỏ bằng giọng chỉ có hai người nghe thấy, âm thầm hiến kế. Tiểu đội trưởng, đám đệ tử phản bội kia mưu mô lắm, vạn nhất chúng đặt bẫy trước thì sao? Hay là chúng ta chia quân làm 3 đường, một nhóm đi trước dò đường làm mồi nhử, một nhóm âm thầm ẩn nấp, chờ thời cơ hành động. Hai anh em mình thì ngồi trấn giữ, yểm trợ phía sau, tiến hay lùi đều có đường thoát. Những lời này nói ra cực kỳ khéo léo, bên ngoài thì là bố trận cẩn thận, thực chất là đẩy 4 người phía trước đi làm vật tế thần. Giả đội trưởng vốn tính nhát gan sợ mất mạng, nghe thấy thế liền gật đầu lia lịa khen kế hay. Vừa an toàn lại vừa dễ lập công. Sư đệ này không chỉ lanh lợi mà còn biết giữ mạng. Hèn gì cũng luyện khí tầng 3 giống mình, đúng là người cùng hội cùng thuyền. Nói là làm, giả đội trưởng lập tức sắp xếp. Rất nhanh, tiểu đội chấp pháp đã dàn quân xong theo kế sách. 4 đứa bay lên trước dò đường, 4 đứa ẩn nấp trong tối, tao với Nhị Điều sẽ yểm trợ phía sau. Đối diện chỉ là 7 đứa luyện khí tầng 2 tôm tép, vốn này chắc chắn thắng. Bên mình toàn tinh anh luyện khí tầng 3, lật kèo thế quái nào được. Thế là 10 người lén lút như ăn trộm, đâm đầu thẳng vào vòng vây mà đám phân thân đã răng sẵn. Đợi đến khi nhóm đầu tiên vừa bước qua điểm mai phục trong nháy mắt, 4 phân thân liền xuất hiện la hét xông lên. Vì thăng cấp, vì được lười biếng, 4 phân thân vung đao kiếm, dùng sấm sét, tạo ra một đợt oanh tạc cực kỳ hoành tráng. Lửa điện bắn tung tóe khắp nơi, nhưng hiệu quả thì hơi su cả na, cùng lắm là chỉ làm đối phương cháy xém tóc trời à. Yêu cơ, cái định thân thuật này của ông là hàng lỗi à? Khoảng cách thi triển còn ngắn hơn cái mặt của tôi nữa, phải chạm vào người mới định thân được chứ. Tôi mới luyện khí tầng 2 mà chạm được vào người luyện khí tầng 3 á? Thế thì tôi thành thánh rồi. Cứu tôi với, hắn khỏe quá. Nhóm khống chế vừa ra sân đã tập thể vỡ trận, phải áp sát mới khống chế được, đúng là kỹ năng giáp của môn phái. Phía trước đánh nhau loạn cào cào, bụi bay mù mịt. Giả đội trưởng ở tận phía sau, kinh hãi đến mức suýt rơi cả nhãn cầu, sợ hãi cực độ. Có mai phục thật kìa, Nhị Điều sư đệ đúng là thần cơ diệu toán, còn lợi hại hơn cả trưởng lão. Thế nhưng thứ chào đón hắn lại là một cú định thân thuật từ Nhị Điều bên cạnh, khiến hắn đứng chôn chân tại chỗ không nhúc nhích được, trông chẳng khác gì một pho tượng đất nung bị điểm huyệt. Giây tiếp theo, một thanh phi kiếm lao tới, xuyên qua lồng ngực giả đội trưởng. Yêu cơ thân hình lóe lên, đón lấy phi kiếm múa một đường kiếm đẹp mắt, như trích tiên hạ phàm. Mẹ kiếp, mau quá đi mất. Pha xử lý này của yêu cơ tôi có thể gái cả năm. Gặp ai tôi cũng khoe là tôi quen đại ca yêu cơ. Yêu cơ em yêu anh, dù không có phân thân nữa em cũng nguyện sinh con cho anh. Không sinh được thì em đan cho anh con khỉ bằng cỏ. Đại ca yêu cơ cứu mạng với. 4 đứa luyện khí tầng 3 này trâu bò quá, tụi tôi sắp chịu hết nổi rồi. Không đến cứu nhanh là tụi tôi bị đánh cho mặt sưng như đầu heo đó. 4 phân thân đánh lén lúc đầu, vì kém một đại cảnh giới, vừa ra tay đã bị áp chế hoàn toàn. Từng đứa bị đánh cho kêu xoái, không có sức đánh trả. Ngay sau đó, Yêu cơ và Nhị Điều đến 2 đại ca luyện khí tầng 3, lập tức xông lên trợ chiến. Cục diện trận đấu xoay chuyển trong tích tắc, từ bị hành thành đi hành người ta. Còn 4 thành viên chấp pháp ở phía trước nhất cũng quay đầu lại định ứng cứu. Kết quả chỉ có một người xông tới được. Hắn còn thắc mắc, ủa sao có mình tôi vậy? Đồng đội chạy mất dép rồi, hay là bị kẻ địch tiễn bay màu rồi? Quay lại nhìn một cái liền đờ người ra. 3 tên đồng đội phía sau đã bị dán định thân phù, đứng im phăng phắc như 3 cái cọc gỗ đóng xuống đất. Mà người dán phù chính là 3 phân thân mai phục cuối cùng. Nhưng bấy nhiêu đó là quá đủ với đám phân thân rồi. 3 người lôi ra một sấp phù chú, lôi quang thuật tấn công, định thân phù khống chế, oanh tạc dữ dội. Pháp thuật trên tay cũng không ngừng nghỉ, đánh cho 3 tên chấp pháp thủng lỗ chỗ như cái sàng, đến tiếng hét thảm cũng không kịp thốt ra, đã trực tiếp đăng xuất. Thành viên chấp pháp còn lại duy nhất nhìn Nhị Điều đang gia nhập phe phản bội nhiệt tình ra đòn, tức đến mức run cầm cập, mặt xanh như tàu lá chuối, mắng nhiếc, đồ phản đồ. Uổng công tụi tao tin tưởng mày như thế, coi mày như anh em ruột thịt, tại sao mày lại làm vậy? Khóe miệng Nhị Điều nhếch lên một nụ cười đầy chính nghĩa, thông thả nói, xin lỗi nhé, tôi là người tốt. Người tốt cái con khỉ ấy, rõ ràng là ma tu, là phản đồ, là kẻ hai mặt. Mày cứ nhớ lấy cho tao. Hắn tức đến mức xích hộc xì dâu, trong lòng lập tức nghĩ thông, quân tử trả thù 10 năm chưa muộn. Con người còn của, chạy trước tính sau. Đợi tao về báo cáo trưởng lão, chắc chắn sẽ khiến tụi mày hồn phi phách tán.
Lột da rút cân. Tên nhóc quay đầu bay biến về phía Thiên Ngưu Môn. Chạy nhanh hơn cả thỏ, vội hơn cả trộm bị chó đuổi. Linh lực sắp cạn sạch cũng không dám dừng lại, cấm nghe ngóng gì nữa. Yêu cơ vừa xử lý xong một tên thấy vậy, lập tức đạp bên phi kiếm định đuổi theo. Yêu cơ đừng phiền phức thế, tụi tôi sẽ chặn hắn ngay cổng tông môn, đảm bảo hắn có mọc cánh cũng không thoát được. Hóa ra trong Thiên Ngưu Môn có 2 tên phân thân đã sớm xung phong đi trực thay đệ tử gác cổng. Giờ đây cổng chính tông môn đang do chính phân thân canh giữ. Tên đệ tử này chạy trốn chẳng khác nào tự chui đầu vào lưới, tự giao hàng tận cửa. Đến lúc bay màu hắn cũng không hiểu vì sao mình mất mạng. Đạo diễn ơi, tôi thành công rồi. Đạo diễn ơi, tôi thăng cấp rồi, ha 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 ha. Luyện khí tầng 4, cuối cùng tôi cũng không còn là đứa đội sổ nữa rồi. Lục Vạn ở một bên, xúc động đến mức nước mắt xiết rơi. Anh em ơi, từ này không cần nhìn Yêu Cơ đắc ý nữa rồi. Chúng ta cũng là người có tu vi tầng 4 rồi nha. Hóa ra hai đứa này lập đội đi phăm quái ở ngoại vi Ma Dương Sơn. Một đứa phóng hỏa, một đứa đóng băng, như cái dây chuyền giết mộ yêu thú vậy. Giết sạch cả trăm con yêu thú cấp thấp, cứ thế ăn buffet yêu thú. Cày cuốc tới tận luyện khí tầng 4. Bạn thầy ơi, Lý Phàm nhìn mà cười hết cả miệng. Được duyệt. Nắm không mà thăng cấp đúng là sướng thật. Phân thân cứ việc cày, bản tôn đây hưởng phúc. Vố này lời to rồi. Phía bên kia, ngoài cổng Thiên Ngưu Môn, tên đệ tử chấp pháp thoát chết trở về. Khoảnh khắc nhìn thấy đệ tử gác cổng, mắt hắn sáng rực lên, ngã khửu xuống suýt quỳ lạy. Hai vị sư đệ cứu mạng. Dưới núi có ma tu đang hạ sát điên cuồng kìa. Mau báo động cấp 1, tôi đi báo trưởng lão. Đâu có ngờ, hai tên đệ tử gác cổng này chính là phân thân của Lý Phàm. Cả hai lập tức bật chế độ ảnh đế. Có chuyện đó sao? Ma tu to gan thế à? Dám làm loạn ngay trước cửa Thiên Ngưu Môn chúng ta. Đệ tử chấp pháp vừa định thở phào nhẹ nhõm, kết quả một phân thân giơ tay dùng phân thân thuật. Tên còn lại trực tiếp thi triển kiếm linh chỉ, vèo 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 mấy phát, trên người hắn xuất hiện 4-5 vết xi dâu. Tên đệ tử này đến tận lúc ra đi vẫn không kịp hiểu chuyện gì, tưởng đâu đã thoát nạn. Ai dè vừa ra khỏi hang sói lại vào miệng cọp, bay màu một cách cực kỳ thê thảm, đúng là chiến thần đen đủi của giới tu tiên. Chỗ này nhìn quen thế nhỉ? Sắp tới Thiên Sơn Tông rồi. Nghĩ đến chuyện lão nhị đã vì tông môn mà hy sinh, mất mạng dưới tay đệ tử ngoại môn Thiên Sơn Tông. Phải báo thù thôi. Sẵn tiện ghé Thiên Sơn Tông mượn ít đồ, lão nhị không thể ra đi trắng tay được. Hắn trực tiếp thả 3 tên phân thân ra, một đại ca luyện khí tầng 4 vừa thăng cấp, cộng thêm 2 đứa luyện khí tầng 3. 3 đứa không nói hai lời, nhắm thẳng hướng Thiên Sơn Tông mà tiến. Đại ca ra lệnh rồi, báo thù là phụ, cày cuốc tài nguyên mới là chính. Phải biết rằng Thiên Sơn Tông là đại tông môn đó. Tông chủ là một lão quái Nguyên Anh, ở vùng Tây Bắc này được coi là thổ hoàng đế. Dậm chân một cái là dung chuyển cả vùng. Hệ thống tu tiên giới này chia thành luyện khí, trúc cơ, kim đan, Nguyên Anh, hóa thần, hợp đạo, đại thừa, độ kiếp đến 8 cảnh giới. Nguyên Anh tuy chưa phải đỉnh phong thế giới, nhưng ở vùng hẻo lánh Tây Bắc này thì đúng là cấp độ trần nhà rồi. Tông môn lớn như vậy, truyền thừa chắc chắn xịn hơn cái nơi rách nát Thiên Ngưu Môn nhiều. Vừa báo thù vừa kiếm chắc, đúng là một mũi tên trúng 2 con nhạn. Mình đúng là một thiên tài nhỏ tuổi mà. 3 tên phân thân cũng thật thà, trực tiếp tới kinh thành nước Tề, nơi Thiên Sơn Tông đóng trụ sở, tìm một quán trọ ở lại, chờ thời cơ trà trộn vào tông môn. Kết quả dò hỏi mới biết, đại lễ mở cửa thu nhận đệ tử năm này đã kết thúc từ lâu. 3 đứa ngớ người ra tại chỗ. Cái vụ này còn giới hạn thời gian và số lượng nữa hả? Biết thế đã đến sớm hơn rồi. Còn Lý Phàm thì đi đến một vườn dược thảo vừa mới thuê được. Nơi này chuyên dùng để trồng linh thảo, chỉ là linh thảo này có hơi khác thường chút xíu. Đây là thành của nghiên cứu khoa học của tôi đó. Dùng giống lai không có linh khí, nuôi cái ra giống mới gọi là thanh lăng hà. Năng suất cao đến mức đủ nuôi sống cả làng. Ủa, thế cái này khác gì giống không linh khí? Nếu trộn lẫn vào thì gần như không có gì khác biệt. Ước mơ của một nhà nông học, chẳng lẽ lại bị hủy hoại bởi hàng pha ke này sao? Cái đám thanh lăng hà này, lúc nhỏ trông y chang cây thanh lăng thảo non, nuôi lớn rồi mang ra chợ bán. Cứ giả làm thanh lăng thảo non mà bán lấy tiền, làm tốt lắm. Sau này tông môn có tự do tài chính hay không, phụ thuộc cả vào đám thanh lăng thảo pha ke này của ông đó. Cố gắng gìn giá xuống, để cả giới tu tiên đều phải dùng hàng giả thanh lăng thảo của mình. Phía bên này, mấy phân thân lôi từ trong túi trữ vật ra 9 cái xác, chính là những thành viên đội chấp pháp bị tiêu diệt trước đó, dùng đống xác này để nghiên cứu thuật luyện khôi lỗi. Xác của người tu hành chính là nguyên liệu cao cấp để luyện chế khôi lỗi. Nhưng trước đó, Lý Phàm thả ra 9 phân thân luyện khí tầng 3. Các cậu dùng thuật dịch dung, giả làm đám thành viên đội chấp pháp này, quay về Thiên Ngưu Môn làm gián điệp đi. Nói đoạn, hắn ném ra một cây nhân hoàng phiên mới luyện chế cho một tên phân thân. Sau này cậu tên là 952 đến điều, làm đội trưởng tiểu đội nằm vùng, chuyên đóng vai gián điệp trong gián điệp của gián điệp. Tất cả nghe cậu ta chỉ huy. Sao em lại phải tên là 952 đến điều? Cái tên này nghe đã thấy đậm chất nằm vùng rồi, nghe là biết ngay một nhân vật máu mặt có thể quẩy tung nóc nhà kẻ địch từ bên trong. Mấy tên phân thân khác đã sớm không kìm lòng được muốn đi quậy phá, đứa nào đứa nấy xa tay hầm hè, miệng còn lẩm bẩm. Cuối cùng cũng được vào nội bộ Thiên Ngưu Môn tham quan rồi, phải cố gắng khuân sạch kho đồ của tụi nó mới được. Yên tâm đi, bản thể cứ tin tưởng, tụi tôi diễn còn đạt hơn cả đội chấp pháp thật, đảm bảo không lộ sơ hở nào.
952 đến điều cầm nhân hoàng phiên, thu nạp linh hồn của 9 đệ tử chấp pháp ngày hôm qua vào. Vẻ mặt nghiêm túc, tất cả khiêm tốn chút đi. Làm gián điệp là phải biết giữ mình. Mục tiêu của chúng ta là quẩy đục nước. Sau khi sắp xếp xong tiểu đội nằm vùng, Lý Phàm lại lấy từ túi trữ vật ra 2 cây nhân hoàng phiên nữa. Yêu cơ, đỡ lấy này. Yêu cơ giơ tay bắt lấy cây cờ, mặt cười hớn hở như hoa nở mùa xuân. Là phân thân lập công lớn nhất gần đây, cuối cùng cũng được chốt đơn một cây nhân hoàng phiên riêng. Sau này thu thập linh hồn sẽ thuận tiện hơn nhiều. Bên Hồng Trung và Lục Vạn cũng phải sắp xếp luôn, mỗi người một cây nhân hoàng phiên. Không thể bên trọng bên khinh được. Lý Phàm vừa dứt lời, trong mạng lưới chat bỗng vang lên tiếng hét của Hồng Trung và Lục Vạn. Bản thể ơi cứu mạng! Ma Dương Sơn bùng phát thú triều rồi, đen kịt một màu toàn là yêu thú, đông như người đi hội xuân ấy. Đánh không lại, hoàn toàn không lại. Phía sau còn có cả yêu thú nhị giai nữa, một vả là tiện hai đứa mình đang xuất luôn. Đám tu sĩ ở đây đang chạy loạn như ong vỡ tổ. Ước tính trong vòng 3 ngày, thú triều sẽ tràn tới gần Thiên Ngưu Môn luôn đó bản thể. Mau nghĩ cách đi. Muộn chút nữa là tụi tôi thành đồ ăn vặt cho yêu thú. Không thể nào, vừa mới thăng cấp đã gặp thú triều. Cái vận may này đúng là không ai bằng mà. Chuẩn bị chuồn thôi anh em.